Hoắc Vân Đình, đại thiếu gia tập đoàn Hoắc Thị. 3 năm trước. Thưa anh không sao chứ? Tô Dư An, vết thương này hình như là trúng độc rồi. The film was translated and narrated by M Media. Hoắc tổng, hoan nghênh ngài quang lâm. Thế nào rồi giáo sư Trần? Sắp trở thành viện trưởng Vân An rồi. Ông có vui không? Nói không vui là giả dối. Có được điều kiện y tế như ở Vân An, số người tôi có thể cứu giúp có thể tăng lên gấp mấy chục lần. Trước tiên, muốn thay mặt họ bày tỏ lòng cảm ơn tới ngài. Đừng khách sáo như vậy, tôi cũng chỉ là một thương nhân mà thôi. Một lát nữa, lễ nhậm chức của ông sẽ bắt đầu ngay. Chúng ta vào trong thôi. Phòng khám của tôi còn vài bệnh nhân. Tôi muốn đợi sau khi kê đơn thuốc xong xuôi cho họ rồi đi. Nhưng mà ngài chưa bao giờ đến bệnh viện, cấp dưới đều không biết ngài. Hay là để tôi đi cùng ngài một chuyến trước? Không cần đâu, ông cứ đi cứu người trước đi. Tôi tự mình qua đó là được. Được. Cửa chính bệnh viện. Đây chính là bệnh viện đa khoa hạng A, hàng đầu cả nước. Tôi Tô Dư An sắp trở thành viện trưởng ở đây rồi. Lễ bổ nhiệm mà bệnh viện Vân An sắp xếp cho con chắc chắn sẽ rất long trọng. Lát nữa con hãy thể hiện cho tốt trước mặt nhân viên, xây dựng một hình tượng lãnh đạo tốt. Hoắc Vân Đình, anh làm gì ở đây? Đúng là âm hồn bất tán. Hoắc Vân Đình, anh theo đuôi chúng tôi đến tận đây sao? Không phải anh vẫn còn vương vấn tình cũ với An An đấy chứ? Đúng là không biết xấu hổ. Đây là nơi công cộng, tôi xuất hiện ở đây chẳng lẽ có vấn đề gì sao? An An của chúng tôi sắp sửa nhậm chức viện trưởng của bệnh viện Vân An rồi. Sau này nơi này sẽ do An An nhà chúng tôi quyết định. Chuyện đó chưa chắc đâu. Với hạng người có phẩm chất như Tô Dư An thì không thể làm viện trưởng ở đây được. Anh, cấp cao của tập đoàn Hoắc Thị, đích thân gửi thư điện tử, rất coi trọng An An của chúng tôi. Anh là cái thá gì chứ mà ở đây nói hưu nói vượn. Tôi không quan tâm anh là giả vờ tình cờ gặp hay thực sự làm việc ở đây. Tôi nói cho anh biết, tôi Tô Dư An là tầng lớp thượng lưu mà. Hạng người như anh vĩnh viễn không bao giờ chạm tới được. Tôi không quan tâm anh có ý đồ xấu gì. Tốt nhất là dẹp hết đi cho tôi. Nếu không, coi chừng tôi khiến anh ở đế đô không còn đường sống. Được rồi, đừng nói nhảm với nó nữa. Trễ giờ nhậm chức của con bây giờ. Đi thôi. Nghi thức hôm nay rất quan trọng. Đừng có ai làm hỏng việc đấy. Tinh thần lên chút đi. Các người là... Cô chính là viện trưởng sắp nhậm chức của Vân An chúng tôi. Tô Dư An, viện trưởng Tô phải không? Nghe nói cấp cao của Hoắc Thị rất coi trọng cô ấy. Trẻ tuổi như vậy mà đã có thành tựu thế này, tôi nhất định phải nịnh bợ cô ấy thật tốt. Nhìn xem, cô ấy chính là viện trưởng sắp nhậm chức sao? Nghe nói là do cấp cao của Hoắc Thị đích thân chỉ định. Nghe nói cô ấy còn đạt được giải thưởng y học Hezami của Học viện Y khoa Âu Quốc. Đúng là tuổi trẻ tài cao. Sau này, nền tảng y tế lớn nhất trong nước sẽ là thiên hạ của một mình cô ấy rồi. Viện trưởng Tô, chào cô. Tôi là chủ nhiệm khoa tim mạch, Lưu Sương. Tuy tuổi tác tôi lớn hơn cô không ít, nhưng cô cứ gọi tôi là Tiểu Lưu là được. Viện trưởng, tôi là Tiểu Triệu. Tôi là Tiểu Tôn. Còn tôi nữa. Được rồi, mọi người không cần tự giới thiệu đâu. Dù sao sau này, cơ hội chúng ta làm việc cùng nhau vẫn còn nhiều. Có thể từ từ làm quen. Phải. Viện trưởng Tô, nghe nói cô là viện trưởng do Hoắc Thị đích thân chỉ định. Chắc hẳn rất được Hoắc Thị coi trọng nhỉ? Có thể dạy cho chúng tôi chút, làm sao mới có thể giống như cô, trẻ tuổi như vậy mà đã nhận được sự chú ý của một thế lực khổng lồ như Hoắc Thị không? Tôi cũng không biết Hoắc Thị nhìn chúng tôi ở điểm nào. Tôi cho đến giờ, ngay cả một người của Hoắc Thị cũng chưa từng gặp. Chẳng lẽ là bởi vì tôi quá ưu tú rồi? Hoắc Thị coi trọng tôi,
Đương nhiên là vì tôi có năng lực xuất chúng rồi. Không hổ danh là viện trưởng Tô nha. Dùng năng lực để thuyết phục mọi người. Mọi người nói có đúng không? Đúng vậy. Đến cả quyết định bổ nhiệm cũng không có, mà đã tự xem mình là viện trưởng rồi. Đây là ai vậy? Anh có quen không? Ở đây có chỗ cho anh lên tiếng sao? Hoắc Vân Đình, anh còn định dây dưa đến bao giờ nữa hả? Sao lại bám theo đến tận đây rồi? Tên nhóc kia, đây là bệnh viện Vân An, không phải nơi để cậu tùy tiện làm càn đâu. Quy trình bổ nhiệm viện trưởng đã hoàn tất từ lâu rồi. Viện trưởng Tô là viện trưởng do Hoắc thị đích thân chỉ định. Anh là cái thá gì chứ? Mà ở đây nói lời sằng bậy. Cậu ta không phải là nhân viên của bệnh viện các người sao? Chưa từng thấy bao giờ. Tôi là nguyên lão ở đây từ thời kỳ đầu thành lập bệnh viện. Người của mỗi khoa tôi đều có ấn tượng, nhưng chưa từng thấy anh ta. Các người có ai quen anh ta không? Không quen. Chẳng lẽ là người mới đến? Từ khi bệnh viện Vân An thành lập đến nay, tôi vẫn chưa từng đến đây, nên họ không quen biết tôi cũng là chuyện bình thường. Tôi chính là viện trưởng đầu tiên của bệnh viện Vân An, Hoắc Vân Đình. Hoắc Vân Đình ơi, anh đúng là càng sống càng thụt lùi rồi đấy. Loại lời nói dối rẻ tiền thế này cũng chỉ có anh mới bịa ra được thôi. 6 năm không gặp, anh thay đổi nhiều thật đấy. Đúng là càng ngày càng thảm hại mà. Chẳng lẽ anh ta thật sự là viện trưởng? Không thể nào. Cậu ta chính là bạn trai cũ của con gái tôi. Bị đá rồi nên không cam tâm mới đuổi đến tận đây để gây chuyện đấy. An An đi đến đâu, anh cũng phải bám theo đến đó. Anh không thấy ghê tởm hả? Tôi cũng chẳng ngại nói cho anh biết, tôi và An An đã gạo nấu thành cơm rồi. Anh ấy đừng có mơ tưởng đến chuyện cứu vãn nữa. Anh, 4 năm trước, một tay tôi đã sáng lập ra bệnh viện Vân An. Nhưng điều tôi hối hận nhất bây giờ chính là mục đích ban đầu khi thành lập nó là để tặng cho cô. Tô Dư An với phẩm chất của cô hoàn toàn không xứng đáng làm viện trưởng của một bệnh viện, càng không xứng đáng trở thành một bác sĩ. Lập tức cút ngay cho tôi. Hoắc Vân Đình, hình như thần kinh anh có vấn đề rồi. Nhưng đáng tiếc thay, tôi không phải bác sĩ khoa tâm thần. Trong các người có ai là bác sĩ khoa tâm thần không? Qua đây chữa trị cho cái tên bệnh nhân mắc chứng hoang tưởng này đi. Xin lỗi, tôi là bác sĩ khoa tim mạch. Hoắc Vân Đình, anh nói anh là viện trưởng của bệnh viện Vân An, nhưng ở đây có ai quen biết anh không? Ngay cả chủ nhiệm Lưu, người đã ở đây từ khi Vân An mới thành lập, cũng không quen biết anh. Anh ở đây nói bậy bạ gì thế? 6 năm trước, anh còn đang ở trong nhà hàng phục vụ khách mà. Sao anh có thể sáng lập được một cơ sở y tế lớn thế này? Hoắc Vân Đình, nể tình xưa nghĩa cũ giữa chúng ta, tôi cho anh một cơ hội. Anh tự mình cút đi, nếu không thì đừng trách tôi gọi người đuổi anh ra ngoài. Tôi đã nói rồi, ở đây tôi là người quyết định. Người phải cút đi là các người. Anh nói anh là viện trưởng đời đầu của bệnh viện chúng tôi. Anh định chứng minh thế nào đây? Trong hệ thống bệnh viện chẳng phải có ảnh của viện trưởng sao? Chúng ta kiểm tra một chút là biết ngay thôi. Hệ thống bệnh viện, viện trưởng thế mà lại không có ảnh. Tôi nhớ là ở bệnh viện, ảnh của tất cả mọi người đều sẽ được tải lên hệ thống vào đúng ngày nhậm chức mà. Đúng vậy, sao có thể duy nhất chỉ thiếu ảnh của viện trưởng chứ? Của các người có không? Của tôi có, cả khoa chúng tôi đều có. Không cần tìm nữa đâu, hiện tại bệnh viện Vân An vẫn chưa có viện trưởng thực sự. Tôi chỉ là thay mặt quản lý mà thôi. Anh nói cái gì? Thay mặt quản lý? Sao nào? Không giả mạo viện trưởng được nữa, nên giờ lại nói mình là thay mặt quản lý rồi hả? Bệnh viện Vân An chúng tôi đã vận hành được gần 2 năm rồi, sao có thể không có viện trưởng được? Lời nói dối này của anh quá giả rồi đấy. Hoắc Vân Đình, anh đúng là mặt dày thật đấy. Rõ ràng lời nói dối đã tự sụp đổ rồi, mà anh còn định ra vẻ đến bao giờ nữa? Đúng thế, cái đồ giả mạo này còn mạnh miệng đòi đuổi viện trưởng tôi đi. Tôi thấy người nên cút đi là anh mới đúng. Nơi cứu người chữa bệnh mà lại có nhiều kẻ cặn bã thế này. Xem ra sau khi giáo sư Trần nhậm chức, phải để ông ấy thanh lọc đám người này một phen cho tử tế. Hôm qua anh đã đại náo tiệc tiếp đón của tôi, hôm nay anh lại đến phá hoại lễ nhậm chức của tôi. Chút nể tình cuối cùng tôi dành cho anh đã tiêu tan hết sạch rồi. Người đâu? Đuổi cái thứ không biết trời cao đất dày này ra ngoài cho tôi, xem ai dám. Viện trưởng Tô là đối tượng được cấp cao Hoắc thị đặc biệt quan tâm. Bây giờ cô ấy mới nhậm chức, chưa có vây cánh. Đây chính là cơ hội tốt để mình nịnh bợ cô ấy. Hai người các anh, đuổi người này ra ngoài cho tôi. Anh,
Lại đây. Nếu không, tôi sẽ bắt các anh đi quét dọn nhà vệ sinh đấy. Đợi đã. Giáo sư Trần, bên đó ông đã bận xong chưa? Tôi đang ở đại sảnh. Có lẽ cần ông qua đây một chuyến. Được. Cái gì? Anh ta đang gọi điện cho giáo sư Trần sao? Giáo sư Trần chính là nhân vật số 2 của Vân An chúng ta đấy. Người bình thường làm gì có tư cách gặp. Sao anh ta lại quen được chứ? Giọng nói vừa rồi nghe đúng là rất giống Trần lão. Chẳng lẽ anh ta thực sự là viện trưởng? Giáo sư Trần là ai vậy? Trần lão là chuyên gia ngoại thần kinh của bệnh viện chúng ta, cũng là học giả nổi tiếng quốc tế. Khi đó, Hoắc thị đã không tiếc bất cứ giá nào để mời bằng được ông ấy về, làm trụ cột vững chắc cho Vân An. Suốt 1 năm qua, chúng tôi đều làm việc dưới sự lãnh đạo của giáo sư Trần. Đúng vậy, chúng tôi đều là do một tay giáo sư Trần dẫn dắt. Nếu không phải Hoắc thị đích thân chỉ định cô làm viện trưởng, vị trí viện trưởng này chính là của Trần lão rồi. Mọi người đừng để bị Hoắc Vân Đình lừa. Anh ta căn bản không hề quen biết giáo sư Trần nào cả. Cho dù giáo sư Trần có ở đây, cũng sẽ không chút nể tình mà. Đuổi anh ta ra ngoài. Phòng khám của giáo sư Trần qua đây chỉ mất 2 phút thôi. Hy vọng 2 phút sau, các người vẫn còn có thể tự tin như bây giờ. Bây giờ, với tư cách là viện trưởng bệnh viện Vân An, tôi ban bố mệnh lệnh đầu tiên. Đuổi cái thứ không biết trời cao đất dày này ra ngoài cho tôi. Anh dám đả thương người ở Vân An sao? Kẻ chủ động đả thương người là các người, vậy mà còn dám đổi trắng thay đen. Tôi thấy các người cũng không cần lăn lộn ở trong nước nữa đâu. Được rồi, vẫn còn ở đây làm bộ làm tịch sao? Biết anh sức dài vai rộng, nhưng sức lớn thì có ích gì chứ? Thời buổi này ra đời lăn lộn là dựa vào thực lực, dựa vào tiền bạc. Anh đấy, mau cút khỏi mắt chúng tôi đi. Bây giờ ai có thể đuổi hắn ra ngoài cho tôi sẽ thăng chức cho người đó lên 3 cấp. Nghe thấy chưa? Viện trưởng tôi bảo anh cút kìa. Dừng tay. Các người đang làm cái gì vậy? Giáo sư Trần, ngài cuối cùng cũng đến rồi. Tên này đang mượn danh nghĩa của ngài để mạo danh viện trưởng đấy, lại còn ăn nói bất kính với viện trưởng Tô. Chúng tôi đang định đuổi hắn đi đây. Viện trưởng Tô? Đúng vậy, viện trưởng Tô hôm nay nhậm chức. Lễ nhậm chức còn chưa tổ chức xong, tên này đã nhảy ra nói hắn là viện trưởng, còn bảo viện trưởng Tô cút khỏi Vân An. Đúng là quá vô liêm sỉ. Cũng may là viện trưởng Tô túc trí đa mưu, kịp thời vạch trần lớp ngụy trang của hắn. Giáo sư Trần, chào ngài. Tôi là viện trưởng mới đến, cũng là cấp trên tương lai của ông, Tô Dư An. Bỏ đồ trong tay xuống, đi sang một bên. Đi. Vừa rồi chính cô nói muốn đuổi cậu ấy ra ngoài. Đúng vậy, tôi là viện trưởng ở đây. Bây giờ tôi muốn đuổi một kẻ điên mạo danh viện trưởng ra ngoài. Có vấn đề gì sao? Con gái, ông dám đánh tôi? Đánh chính là cô đấy. Ai cho cô cái gan đó? Không chỉ làm lỡ việc tôi khám bệnh, mà còn định ra tay với cậu ấy. Tôi là viện trưởng, danh chính ngôn thuận của bệnh viện Vân An, là nhân tài cao cấp do cấp cao của tập đoàn Hoắc thị đích thân chỉ định từ nước ngoài về. Ở bệnh viện này, tôi muốn làm gì thì làm. Cô là cái thứ gì chứ? Còn dám nói người khác là kẻ điên. Tôi thấy cô mới chính là một bệnh nhân hoang tưởng điển hình đấy. Ông lầm cầm rồi phải không? Tôi nói cho ông biết, tuy ông ở trong bệnh viện này lâu hơn vài năm, nhưng ông cũng không thể dựa vào thâm niên mà coi thường người khác. Ông không để tôi đuổi hắn ra ngoài đúng không? Được thôi, vậy thì ông cùng với hắn cút khỏi Vân An đi. Cô bảo tôi cút khỏi Vân An. Viện trưởng Tô, đây không thể nói bừa được đâu. Trần lão là trụ cột của Vân An chúng ta. Trần lão, đã đến lúc này rồi, ngài đừng cãi vã với viện trưởng Tô nữa. Chúng ta nên đồng lòng đối ngoại. Đúng vậy, tôi già lầm cầm rồi. Tôi đã phạm sai lầm. Tôi sai ở chỗ lại để hạng cặn bã như cô và Lưu Sương trà trộn vào bệnh viện. Ông Hoắc tổng, xin lỗi ngài. Không sao. Hoắc tổng, giáo sư Trần vậy mà lại tôn trọng anh ta như thế. Chẳng lẽ anh ta thực sự là viện trưởng bệnh viện Vân An của chúng ta?
Không thể nào. Chỉ dựa vào hắn làm sao có thể là viện trưởng bệnh viện Vân An được. Nghe thấy chưa? Viện trưởng tôi bảo anh cút đấy. Trần lão cung kính với anh ta như vậy. Vừa rồi tôi còn định ra tay đánh anh ta. Tôi đã làm cái gì thế này? Xong rồi. Tiêu đời rồi. Anh thực sự không nói dối. Làm sao có thể chứ? Hắn chỉ là một tên phục vụ. Làm sao có thể là viện trưởng của Vân An? Trần lão, anh ta thực sự là viện trưởng sao? Cậu dám nghi ngờ tôi sao? Không dám. Hoắc tổng công việc bận rộn, tuy tạm thời giữ chức viện trưởng, nhưng việc quản lý bệnh viện đều toàn quyền giao cho tôi xử lý. Từ khi bệnh viện Vân An thành lập, ngài ấy chưa từng đến bệnh viện, thế nên mọi người đều không nhận ra. Chả trách tôi chưa từng thấy qua. Hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của anh. Đi quyết toán tiền lương tháng này đi, rồi không cần đến nữa. Mang đi. Đừng mà, viện trưởng. Viện trưởng, xin ngài tha cho tôi. Viện trưởng, ngài cho tôi một cơ hội đi. Anh thực sự là viện trưởng của bệnh viện Vân An. Cuối cùng cũng chịu nhìn rõ hiện thực rồi sao? Làm sao có thể chứ? Một tên phục vụ như thế, làm sao có thể trong vòng 6 năm sáng lập nên một bệnh viện lớn thế này? Không có gì là không thể cả. Trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp đến thế. An An nhà chúng tôi khó khăn lắm mới bám được vào mối quan hệ với Hoắc thị, nhưng bệnh viện hợp tác lại chính là của cậu. Bệnh viện Vân An, sở dĩ gọi là bệnh viện Vân An chính là lấy từ tên của tôi và tên của Tô Dư An, mỗi người một chữ để đặt. Lúc trước cô nói muốn thực hiện lý tưởng y học, cho nên tôi đã dành ra vài năm bắt tay vào sáng lập bệnh viện Vân An. Mục đích chính là để tặng cô một sân khấu để thi triển tài năng. Hóa ra bệnh viện Vân An là anh vì tôi mà xây dựng nên. Tôi rất trân trọng lý tưởng của cô, cho nên tôi đã biến bệnh viện Vân An trở thành bệnh viện tư nhân lớn nhất trong nước. Muốn đợi cô vừa tốt nghiệp là có thể về nước để thi triển tài năng của mình. Nhưng chính cô đã không biết trân trọng. Vốn dĩ tôi vừa về nước là có thể đảm nhận chức viện trưởng, nhưng tôi rất may mắn vì đã nhìn rõ bộ mặt thật của cô. Loại người không có phẩm hạnh như cô mà làm viện trưởng thì đúng là một sự thiếu trách nhiệm đối với đông đảo bệnh nhân. Không phải như vậy. Không phải như vậy đâu. Tôi không có gì là không thể cả. Lúc đầu chính tay tôi đã trao bản quyết định bổ nhiệm vào tay cô. Tô Dư An, là chính cô không biết trân trọng. Hóa ra đó là quyết định bổ nhiệm của bệnh viện Vân An. Bây giờ biết hối hận rồi sao? Lần này có phải anh muốn nói anh chính là người của Hoắc thị không? Cô đoán không sai đâu. Hoắc Vân Đình, anh đừng tự lừa dối mình nữa. Cả đời này của anh chỉ là một kẻ đáng thương, sống trong những lời nói dối của chính mình. Không, Vân Đình, anh tin em đi. Em thật sự không biết bản quyết định bổ nhiệm đó là của bệnh viện Vân An. Bây giờ cô biết lỗi rồi sao? Vân Đình, em thật sự biết lỗi rồi. Em không biết anh đã làm vì em nhiều như vậy. Nếu không em cũng sẽ không đối xử với anh như thế. Em cũng không thể cùng hắn. Vân Đình, anh cho em thêm một cơ hội nữa đi. Anh biết mà, em tốt nghiệp Học viện Y khoa Âu Quốc. Em còn đạt được giải thưởng y học Hezami. Trong nước không có ai có học vấn tốt hơn em đâu. Cô thấy có khả năng không? Bây giờ hối hận thì đã muộn rồi. Trời gây họa còn có thể tha, tự mình gây họa thì không thể sống. Vân Đình, anh cho em thêm một cơ hội cuối cùng đi. Trước khi em về nước lần này, vốn dĩ đã tuyên bố sẽ nhậm chức viện trưởng bệnh viện Vân An. Họ Hàng, bạn bè đều biết cả rồi. Anh đối xử với em như vậy, anh bảo em làm sao có thể ngẩng đầu lên trước mặt họ đây? Tô Dư An ơi Tô Dư An, đến giờ mà cô vẫn còn mê muội không tỉnh ngộ. Cô nghĩ rằng thật sự là vì vấn đề thể diện của cô sao? Vốn dĩ bệnh viện Vân An này là của nhà ta mà. Viện trưởng Hoắc trước đây vậy mà lại muốn đem bệnh viện Vân An tặng cho cái nhà khốn nạn này. Phen này thành công dã tràng rồi. Đúng thế, nhìn mặt người phụ nữ kia tái mét rồi kìa. Vân Đình, hãy nể tình bao nhiêu năm gắn bó của chúng ta. Câm miệng. Tôi không muốn nói thêm với cô một lời nào nữa. Hôm nay tôi đến đây
Chỉ là vì bổ nhiệm giáo sư Trần làm viện trưởng mà thôi. Anh thật sự không nghĩ đến tình xưa một chút nào sao? Loại tiểu nhân ích kỷ, hai mặt như cô. Tôi ở bên cạnh cô cũng cảm thấy buồn nôn. An An, không sao đâu. Cho dù không có Vân An, em vẫn còn có nhà họ Thẩm chúng tôi, còn có sự ủng hộ của Hoắc thị. Cha anh là giáo sư nổi tiếng quốc tế. Về phương diện tài nguyên, nhà họ Thẩm chúng tôi có thừa, chắc chắn sẽ cho em một công việc tốt. Không, Vân Đình, em bảo vệ. Lôi bọn họ xuống cho tôi. Không, đừng, dừng tay. Ba, có chuyện gì vậy? Thẩm Khánh Sinh, cha của Thẩm Nghiên Quyền. Hôm nay chẳng phải là lễ thăng chức viện trưởng của An An sao? Sao lại làm loạn thành thế này? Chính là thằng nhóc này gây rối. Ông ta là gia chủ đương nhiệm của nhà họ Thẩm, Thẩm Khánh Sinh. Ông ta là gia chủ nhà họ Thẩm. Vậy Thẩm Vạn Sơn đâu rồi? Ông ta là con trai của Thẩm Vạn Sơn, hiện đang từng bước tiếp quản sự nghiệp trong tay Thẩm Vạn Sơn. Không ngờ rằng Thẩm Nghiên Quyền này lại chính là con cháu dòng chính của nhà họ Thẩm. Lão Thẩm Vạn Sơn này buông quyền cũng không nói với tôi một tiếng. Cũng không biết vị tân gia chủ này có biết điều được như ông cụ kia không? Thẩm Khánh Sinh dựa vào bản lĩnh nghiên cứu và sản xuất dược phẩm của nhà họ Thẩm, ép buộc bệnh viện phải dùng thuốc giá cao của bọn họ. Bệnh viện Vân An những năm qua cũng nhờ có sự chống lưng của tập đoàn Hoắc thị mới luôn tẩy chay hành vi của bọn họ. Chắc hẳn là đã ghi hận trong lòng từ lâu rồi. Chuyện này ông không cần lo lắng. Quy mô và tài nguyên của bệnh viện Vân An đều thuộc hàng đầu trong nước. Nhà họ Thẩm muốn có một chỗ đứng trong giới y tế thì chắc chắn sẽ không trở mặt với Vân An. Đúng vậy. Tôi đại diện cho nhà họ Thẩm tuyên bố sẽ không còn hợp tác với Vân An các người nữa. Thẩm gia chủ nói lời này là dựa trên sự cân nhắc nào? Cậu làm khó con trai và con dâu tôi, thì tôi dựa vào cái gì mà phải hợp tác với cậu nữa? Tôi tin Thẩm gia chủ là người thông minh. Vân An hiện là cơ sở y tế tư nhân lớn nhất trong nước, sở hữu những trang thiết bị máy móc và nguồn nhân lực hàng đầu thế giới. Tin tôi đi, đột ngột trở mặt với Vân An là một hành động không hề khôn ngoan. Nhà họ Thẩm tôi có Hoắc thị chống lưng phía sau. Một cái bệnh viện mới nổi như các người mà cũng dám đối đầu với tôi sao? Nói thật cho cậu biết, kể từ 3 năm trước, khi các người từ chối sử dụng thuốc giá cao của nhà họ Thẩm chúng tôi, thì đã định sẵn là sẽ có ngày hôm nay rồi. Vậy Thẩm gia chủ đã chắc chắn muốn trở mặt với Vân An của tôi rồi sao? Tôi tin là Thẩm Vạn Sơn chắc hẳn đã từng nói với ông về tầm ảnh hưởng của Vân An trong giới y tế hiện nay rồi chứ. Sắc sược, một tên nhóc miệng còn hôi sữa mà dám gọi thẳng tên cha tôi sao? Đúng vậy. Ông cụ vốn dĩ hôm nay là bảo tôi đến cùng các người đàm phán hợp tác. Ông ấy còn luôn khen cậu, nói cậu rất ưu tú. Giờ xem ra cũng chỉ đến thế mà thôi. Tôi còn nói cho cậu biết, quyết định tôi đưa ra không ai có thể thay đổi được. Thẩm gia chủ, tôi khuyên ông hãy suy nghĩ cho kỹ cái giá của việc trở mặt với Vân An. Đừng vì một phút bốc đồng mà hủy hoại nỗ lực của 3 thế hệ. Giữ lại Vân An mới là đánh mất sự phát triển của Thẩm gia. Từ khi Vân An thành lập đến nay, vẫn luôn từ chối sử dụng thuốc giá cao của Thẩm gia tôi, ép giá thấp xuống, mang lại lợi ích cho bệnh nhân. Cậu nói xem, rốt cuộc tôi có nên nhổ cỏ tận gốc cậu không? Thẩm gia chủ, tôi và Thẩm lão gia chủ nhà các ông cũng là chỗ cố giao. Biết Thẩm gia các ông vượt qua muôn vàn khó khăn đến nay không dễ dàng gì. Tôi nhắc nhở ông một câu, tuyệt đối đừng chọc vào người mà ông không chọc nổi. Vậy tôi cũng nói cho ông biết, lão già, Thẩm gia chúng tôi ngoại trừ Hoắc thị chẳng sợ ai cả. Mục tiêu của giới y tế là dùng thuốc giá rẻ mang lại lợi ích cho nhiều bệnh nhân hơn, mà mục tiêu của Thẩm gia lại đi ngược lại với điều này, chắc chắn sẽ bị phản tác dụng. Tôi là một thương nhân chứ không phải Bồ Tát. Một ống thuốc cao cấp ở vùng ven biển có thể bán được hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu. Tôi ở trong phòng thí nghiệm là có thể kiếm được đầy túi.
Số tiền này, bọn nước ngoài kiếm được, Thẩm gia tôi cũng kiếm được. Chú Thẩm nói đúng. Những người bạn học ngành dược ở nước ngoài của tôi mấy năm trước đã đạt được tự do tài chính rồi. Chỉ có loại như tôi, học y học lâm sàng, giờ còn phải về nước tìm việc. Thẩm gia chủ đưa ra quyết định này là định quyết tâm đi vào con đường tam tối rồi sao? Thẩm Vạn Sơn có biết không? Tôi nhắc nhở cậu một câu, bây giờ Thẩm gia là do tôi quyết định. Cho dù ông cụ có biết tôi đưa ra quyết định như vậy, cũng nhất định sẽ vỗ tay khen ngợi tôi. Đúng vậy. Sau khi bố tôi nhậm chức, doanh thu đã tăng hơn 10 lần. Ông nội cho dù có biết, cũng nhất định sẽ đồng ý. Kiếm tiền có thể hiểu được, nhưng làm người phải có lương tâm. Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ để Vân An thành lập bộ phận nghiên cứu và phát triển, phá vỡ bằng sáng chế dược phẩm của Thẩm gia ông, giảm giá thuốc xuống, mang lại lợi ích cho nhiều bệnh nhân hơn. Nói bằng miệng, ai mà chẳng biết nói. Tôi lại muốn hỏi cậu đấy, cậu định dùng cách gì để ép thấp giá thuốc của Thẩm gia tôi xuống đây? Làm nghiên cứu khoa học không đơn giản như chơi đồ hàng đâu. Không phải nói đột phá là có thể đột phá được. Hơn nữa, chỉ dựa vào thực lực của nhà họ Thẩm tôi, nếu không phải phía sau có sự hỗ trợ tài chính của Hoắc thị, có lẽ từ 20 năm trước đã phá sản rồi. Chỉ dựa vào một cái bệnh viện nhỏ bé như các người có đủ điều kiện đó sao? Vân An của các người ấy hả? Chỉ được cái vẻ ngoài hào nhoáng. Thực tế thì đến sách dép cho nhà họ Thẩm chúng tôi cũng không xứng. Nhìn cái bộ dạng hèn nhát này của mấy người xem, còn muốn đột phá, vượt qua công nghệ của nhà họ Thẩm chúng tôi sao? Ngủ sớm đi, trong mơ cái gì cũng có đấy. Đừng nói nhảm với hắn nhiều như vậy. Chúng ta đi. Thẩm gia chủ, nể mặt Thẩm Vạn Sơn, tôi khuyên ông nên suy nghĩ cho kỹ. Trở mặt với tôi, nhà họ Thẩm nhất định sẽ hối hận. Xem kìa, sao? Còn đe dọa tôi hả? Tôi nói cho cậu biết, nhà họ Thẩm chúng tôi không chỉ cắt đứt hợp tác với Vân An các người, tôi còn sẽ liên kết tất cả các thương gia trong ngành, bao vây, tiêu diệt các người. Tôi đảm bảo không quá 3 tháng, Vân An của cậu chắc chắn sẽ đóng cửa dẹp tiệm. Hãy tận hưởng những ngày tháng tốt đẹp hiện tại đi. Sắp sửa lại phải quay về làm nhân viên phục vụ rồi. Thằng nhóc, cậu cứ đợi đấy cho tôi. Ngày mai tôi sẽ trong buổi họp báo ra mắt thuốc mới của nhà họ Thẩm, thông báo về việc liên hợp trừng phạt Vân An. Hôm nay chính là ngày tốt đẹp cuối cùng của cậu rồi. Đi. Thẩm gia chủ, nếu hôm nay ông bước chân ra khỏi cánh cửa này thì sẽ không còn quyền hối hận nữa đâu. Thông báo cho Chu gia, bên sẽ chủ trì buổi họp báo ngày mai, nói rằng Vân An của tôi muốn cắt đứt mọi quan hệ với nhà họ Thẩm. 3. Phòng khách Thẩm gia, tên Hoắc Vân Đình đó nói nhà họ Thẩm chúng ta sắp gặp xui xẻo rồi. Thật là nực cười. Thằng nhóc đó bản thân còn đang gặp đại nạn mà còn dám đe dọa nhà họ Thẩm chúng ta, đúng là ngu xuẩn đến cực điểm. Tên Hoắc Vân Đình đó đã khiến con và An An thê thảm. Hai đứa con sau này đều trở thành trò cười rồi. Bà nhất định phải trút giận cho con đấy. Chú Thẩm, sau này chúng ta đều là người một nhà rồi, chú phải làm chủ cho chúng con đấy. An An của chúng ta đã đạt được giải thưởng y học Hezami, tốt nghiệp học viện y khoa Âu Quốc. Năng lực và thâm niên của con bé nhất định sẽ giúp ích được cho anh. Đúng vậy, An An rất giỏi đấy. Sau này con phải dựa vào ba, nâng đỡ nhiều hơn nhé. Yên tâm. Chẳng lẽ lại đi giúp người ngoài sao? Ngày mai tôi sẽ ở ngay tại buổi họp báo ra mắt thuốc mới của nhà họ Thẩm, tuyên bố tin tức liên minh trừng phạt Vân An. Đến lúc đó, mặc kệ Vân An đó có quy mô lớn thế nào,
tôi nhất định sẽ khiến nó phải đóng cửa dẹp tiệm. Lão gia tử, sao ông lại tới đây? Khánh Sinh, Thẩm Vạn Sơn, gia chủ cũ của Thẩm gia. Việc ta bảo con hợp tác với bệnh viện Vân An bàn bạc đến đâu rồi? Yên tâm đi, con tự biết tính toán mà. Tốt, ngồi xuống cả đi. Cơ hội hợp tác với bệnh viện Vân An nhất định phải nắm bắt cho tốt. Những lúc cần thiết, cho dù phải bù thêm tiền, cũng phải duy trì quan hệ hợp tác hữu nghị. Tuyệt đối không được để người khác cướp mất đâu đấy. Ba, sao ba cứ nhất định phải hợp tác với cái bệnh viện Vân An này vậy? Con nói này, thằng nhóc họ Hoắc đó có phải đã cho ba uống bộ mê thuốc lú gì rồi không? Con nói bậy bạ gì thế hả? Hoắc Vân Đình tuổi trẻ tài cao, vô cùng có lợi đối với tương lai nhà họ Thẩm chúng ta đó. Ba, ngày nào ba cũng ở trước mặt con khen cái cậu Hoắc Vân Đình gì đó, tai con sắp mọc kén luôn rồi. Tại sao ba cứ luôn khen cậu ta trước mặt con vậy? Cậu ta chẳng qua cũng chỉ là một tên tay trắng lập nghiệp, thành lập một bệnh viện Vân An thôi mà. Nhà họ Thẩm chúng ta nhất định phải nịnh bợ cậu ta sao? Con, đúng vậy đó, ông nội. Hoắc Vân Đình đó cùng lắm cũng chỉ là một hậu bối mới nổi. Nhà họ Thẩm chúng ta dưới sự hỗ trợ của Hoắc thị giờ đã là cây đại thụ rồi. Nếu nịnh bợ, phải là họ nịnh bợ chúng ta mới đúng. Các người thật là nói năng bậy bạ, không nghe lời người già, chịu thiệt thòi ngay trước mắt. Nhà của Hoắc Vân Đình. Anh về rồi hả? Sao cô cứ luôn xuất hiện ở nhà tôi thế? Anh đã nói với tôi, chỉ cần tôi gia nhập Hoắc thị thì muốn làm gì cũng được mà. Nghe nói anh và gia chủ mới của nhà họ Thẩm đã cãi nhau rồi. Tai mắt của cô cũng nhiều thật đấy, cũng như nhau thôi. Đúng vậy, tên Thẩm Nghiên Quyền đó không ngờ lại là con cháu dòng chính của nhà họ Thẩm. Hôm nay bởi vì tôi đã không cho họ nhậm chức ở bệnh viện Vân An, đã lôi cả Thẩm Khánh Sinh ra để chống lưng cho hắn. Thẩm Khánh Sinh này dường như đã dòm ngó Vân An từ lâu, luôn công khai lẫn ngấm ngầm ra tay với kênh nhập hàng của Vân An. Nếu không phải có Hoắc gia ở phía sau bảo vệ thì Vân An này e là thật sự không trụ được đến bây giờ. Chặn đường tài lộc của người khác chẳng khác nào lấy mạng cha mẹ người ta. Vân An chúng ta không dùng thuốc giá cao của nhà họ Thẩm bọn họ. Nhà họ Thẩm đó đương nhiên là ghen tị, nói là để chống lưng cho con trai ông ta. Theo tôi thấy, đó chỉ là cái cớ đã được mưu tính từ lâu. Thẩm Khánh Sinh này định vào ngày mai sẽ liên kết với giới y dược để cùng đối phó với Vân An. Anh định làm thế nào? Bàn về quyền thế, Hoắc thị chưa bao giờ sợ ai cả. Nếu họ đã muốn tại buổi họp báo ra mắt thuốc mới làm minh chủ võ lâm, vậy thì tôi sẽ khiến nhà họ Thẩm phải sụp đổ ngay lúc huy hoàng nhất. Thưa ngài, Thẩm lão cầu kiến, cho ông ta vào đi. Hoắc tổng, tôi đến để tạ tội vì khuyển tử hôm nay đã có sự mạo phạm đối với ngài. Chuyện thì ông cũng biết cả rồi đấy. Nó muốn cắt đứt hợp tác với Vân An. Thật là ngu xuẩn tột cùng. Xem ra Thẩm Khánh Sinh vẫn còn giấu ông ta chuyện muốn phòng sát Vân An. Không sao, để đến buổi họp báo ra mắt thuốc mới ngày mai rồi nói tiếp. Ý ngài là ngài sẽ nể mặt tham gia buổi họp báo ra mắt thuốc mới của nhà họ Thẩm chúng tôi vào ngày mai sao? Tốt quá rồi, vậy tôi xin cung kính chờ đợi sự quang lâm của ngài. Xin cáo từ. Thế lực của nhà họ Thẩm này không hề nhỏ đâu. Ngày mai anh chắc chắn không cần tôi đi cùng chứ? Đương nhiên là cần. Có điều không phải ở ngoài mặt. Tôi cần. Vẫn là anh thâm hiểm thật đấy. Đến tôi cũng không ngờ tới. Nếu không thì sao lật đổ được cậu tôi. Ngày mai cứ để nhà họ Thẩm xem một vở kịch hay đi. Hoắc tổng, hôm qua họ đối xử với ngài như vậy, tại sao ngài còn để nhà họ Hoắc đầu tư tổ chức buổi họp báo này chứ? Lát nữa ông sẽ biết thôi. Được. Hành lang phòng tiệc, chúng tôi đại diện cho Vân An tham gia buổi họp báo lần này. Tôi biết hai vị, nhưng mà hôm nay hai người không thể vào trong. Nhà họ Thẩm, chủ nhân của buổi họp báo, đã lên tiếng rồi. Hôm nay là sự kiện cao cấp, Vân An và chó không được vào. Các người có ý gì hả? Chúng tôi là khách mời quan trọng đấy. Khách mời quan trọng? Hai người không còn là khách mời nữa rồi. Hơn nữa, hai người có đến cũng vô ích thôi. Nhà họ Thẩm đã đứng ra liên kết 4 nhà Chu, Ngô, Trịnh, Vương thành lập liên minh y dược, chung tay chặn đứng Vân An. Nói cách khác, toàn bộ ngành y tế ở đế đô chỉ có Vân An của các người bị gạt ra ngoài. Nếu hôm nay còn muốn giữ chút thể diện thì mau cút xéo đi. Các người có biết buổi họp báo này là do ai tổ chức không? Chúng tôi đương nhiên biết.
Là gia chủ nhà họ Chu chứ gì. Đó là một thế gia lâu đời nổi tiếng ở đế đô chúng ta. Là sự tồn tại ngang hàng với nhà họ Thẩm. Hay là anh muốn nói là do Vân An các người tổ chức? Dù sao thì bất kể là ai tổ chức cũng chẳng liên quan gì đến các người. Những kẻ không được chào đón, làm ơn đừng đứng chắn ở cửa. Người khác còn phải vào trong nữa. Cút mau. Chúng tôi nhận được lời mời của Hoắc thị, có được tư cách tham dự buổi họp báo lần này. Các người không có quyền ngăn cản chúng tôi. Nể tình các người vô tri, bây giờ tránh ra. Tôi còn có thể không truy cứu chuyện cũ. Khẩu khí lớn thật đấy. Nhưng mục đích của chúng tôi ở đây hôm nay chính là ngăn cản các người đi vào. Chúng tôi không nhường. Người đâu? Lôi hai người bọn họ ra cho tôi. Các người làm gì thế? Tránh ra, dừng tay. Ai cho các người lá gan dám làm loạn trên địa bàn của tôi? Khoan đã. Ai cho phép các người vào đây? Không sao. Dám động đến gia chủ Thẩm gia của tôi, anh chán sống rồi. Còn không mau đẩy hắn lại. Hội trường tiệc hôm nay tôi nhất định phải vào. Muốn vào? Mời đi. Tôi cũng không ngại nói cho các người biết, nhà họ Thẩm chúng tôi đã liên kết với tất cả tinh anh trong giới y học đế đô. Hôm nay Hoắc thị cũng sẽ ra mặt để ủng hộ và chống lưng cho chúng tôi. Đúng vậy, thư ký trưởng của tập đoàn Hoắc thị đang trên đường đến rồi. Người thừa kế nhà họ Hoắc luôn vô cùng bí ẩn. Hôm nay cũng sẽ xuất hiện tại buổi họp báo thuốc mới của chúng tôi. Đó là ra mặt vì nhà họ Thẩm tôi đấy. Sao tôi nhớ là Vân An lúc mới bắt đầu cũng nhờ vào sự hỗ trợ của Hoắc thị mới phát triển được như vậy nhỉ? Rất đáng tiếc, vẫn là nhà họ Thẩm chúng tôi có mối quan hệ hợp tác ba đời vững chắc với Hoắc thị. Các người ấy hả? Đã bị Hoắc thị đào thải rồi. Ông chắc chắn rằng Hoắc thị sẽ giúp đỡ các người như vậy sao? Chẳng lẽ là đến giúp anh sao? Nói cho anh biết nhé. Tối qua ông nội tôi đã đích thân đi mời người nắm quyền nhà họ Hoắc đến ủng hộ cho nhà họ Thẩm tôi. Hôm nay là thời khắc nhà họ Thẩm tôi tạo nên huy hoàng. Vân An các người đã sớm không còn chỗ đứng rồi. Các người thật là quá đáng. Xem ra các người rất có tự tin đối với người nắm quyền Hoắc thị này nhỉ? Tất nhiên rồi. Đó chính là người có quyền thế lớn nhất toàn đế đô. Chỉ cần phất tay một cái, cả giới y học đều phải rung chuyển. Nhân vật lớn như vậy, thằng nhóc vắt mũi chưa sạch như cậu sao có thể hiểu được? Thẩm gia chủ thật là vô tri quá. Chu gia chủ, Chu gia chủ, gia chủ Chu gia đế đô. Nghe nói hôm nay nhà họ Chu chủ trì buổi họp báo này, có vẻ không hoan nghênh chúng tôi cho lắm. Thẩm gia chủ, ông xem, các người đều đã kết thành đồng minh rồi, thì không cần thiết phải làm gì Vân An nữa. Hôm nay vốn dĩ là mời tất cả danh lưu trong giới y học đế đô tham gia buổi họp báo, hay là ông xem để họ vào trong thì thế nào? Gì cơ? Danh lưu đế đô? Chu gia chủ, bọn họ sẽ sớm không còn là vậy nữa đâu. Chu gia chủ, nói đến chuyện liên minh, điều kiện của Thẩm gia chúng tôi, ông cân nhắc thế nào rồi? Tôi nghĩ ông đã nhìn thấy rất rõ ràng rồi. Hiện tại mọi thế cục đều đang nghiêng về phía chúng tôi. Nếu ông cứ tiếp tục đi theo Vân An thì chẳng có chút tiền đồ nào đâu. Cho nên tôi khuyên ông nên cân nhắc cho kỹ. Bây giờ là chúng tôi sẵn lòng cho các người cơ hội gia nhập. Đợi đến khi chúng tôi đánh bại được Vân An, lúc đó sẽ không còn chỗ đứng cho Chu gia các người nữa đâu. Chu gia chủ, hiện tại toàn bộ danh lưu ngành y dược ở đế đô đều đã lập liên minh dưới sự lãnh đạo của Thẩm gia chúng tôi. Các người không muốn gia nhập, chẳng lẽ muốn bị đuổi ra ngoài giống như Vân An sao? Chu gia chủ, Chu tổng, nếu ông thật sự muốn đến chỗ của Hoắc Vân Đình, tôi sẽ không ngăn cản. Có điều, buổi họp báo hôm nay ông không cần thiết phải tham gia nữa đâu. Cái gì thế này? Hãy nghĩ nhiều hơn về mối quan hệ giữa chúng tôi và tập đoàn Hoắc thị. Chu tổng, thấy rồi chứ? Thư ký trưởng của Hoắc thị Trần Lâm đang trên đường tới đây. Hiện tại Thẩm gia chúng tôi mới là người đại diện duy nhất của Hoắc thị ở trong nước. Tiểu Hoắc, xin lỗi cậu, tôi phải nghĩ cho cả trên dưới Chu gia. Kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Giờ đây, những người có mặt ở đây hôm nay đều là những người có mắt nhìn.
Còn các người lại trở thành những kẻ lạc loài duy nhất rồi. Còn đứng đó làm gì? Còn không mau cút đi. Hoắc Vân Đình, hôm qua tôi đã nói rồi, hôm nay các người sẽ tiêu đời rất thảm. Đáng đời lắm, đều đang mượn oai hùng của Hoắc thị. Nếu tôi nói, cho dù là Trần Lâm hay là người nắm quyền Hoắc thị đến, thì cũng đều là để giáng cho Thẩm gia một đòn chí mạng. Câm miệng, bớt nói nhảm ở đây đi. Tôi biết, Hoắc thị lúc đầu từng tài trợ cho các người. Người nắm quyền Hoắc thị sẵn lòng đến dự buổi họp báo của chúng tôi, đó chính là minh chứng tốt nhất. Hoắc Vân Đình, mau cút đi cho tôi. Chỗ này không hoan nghênh anh. Các người không hoan nghênh tôi, tự khắc sẽ có người khác hoan nghênh. Khoan đã. Hôm nay là ngày trọng đại lần đầu tiên người nắm quyền Hoắc thị lộ diện, cũng là bước quan trọng nhất để Thẩm gia chúng tôi lấy lòng Hoắc thị, không cho phép anh đi vào. Chúng tôi đã chuẩn bị hậu lễ cho người nắm quyền Hoắc thị. Những tài năng trẻ như chúng tôi nhất định sẽ nhận được sự tán thưởng của ngài ấy. Có được sự giúp đỡ của Hoắc thị, Vân An của các người sẽ chỉ bị chúng tôi thôn tính từng chút một thôi. Anh chắc chắn như vậy rằng vị người nắm quyền Hoắc thị này sẽ đánh giá cao Thẩm gia các người sao? Đó là đương nhiên. Thẩm gia chúng tôi và Hoắc thị 3 đời đều có hợp tác. Bắt đầu từ đời ông nội tôi đã bắt đầu nhận được sự tài trợ của Hoắc gia. Người có mối quan hệ trong giới thượng lưu như chúng tôi, sao hạng giàu sổi như các người có thể hiểu được chứ? Hóa ra đây chỉ là lời nói một phía của Thẩm gia chủ. Tôi tin rằng Hoắc thị tuyệt đối sẽ không đứng về phía Thẩm gia. Cái gì? Họ không đứng về phía tôi. Tin tưởng mối quan hệ giữa Thẩm gia chúng tôi và Hoắc thị, lẽ nào lại tin tưởng cậu, cái tên nhóc không biết từ đâu chui ra này? Tôi và ông không có gì để nói cả. Ngăn hắn lại. Không biết sếp đã đến đại sảnh tiệc chưa? Gọi điện thoại cho ngài ấy. Hoắc tổng. Không nghe máy. Có lẽ là không nghe thấy thôi. Đi, chúng ta qua đó. Vâng. Trong sảnh tiệc, phen này Hoắc Vân Đình và bệnh viện Vân An của hắn coi như xong đời hẳn rồi. Vẫn là chú Thẩm lợi hại, vừa ra tay đã giải quyết được một rắc rối lớn như vậy. An An, chẳng phải anh đã nói với em từ sớm rồi sao? Có Thẩm gia chúng ta giúp đỡ, em không cần lo gì hết. Mặc kệ hắn là ai, Thẩm gia chúng ta sẽ dẹp yên giúp em. Đợi chúng ta lấy được nhà họ Chu, mảnh ghép cuối cùng này, toàn bộ liên minh sẽ hoàn toàn được thiết lập. Đây chính là vinh quang to lớn trăm năm qua của Thẩm gia chúng ta, chưa từng có trước đây. Chắc hẳn lần này lão gia tử nên yên tâm. Giao Thẩm gia vào tay tôi rồi. Cha, lão gia tử, ta chẳng phải đã bảo con và bệnh viện Vân An hợp tác cho tốt sao? Sao con có thể liên kết tất cả các thế gia để cô lập Hoắc Vân Đình chứ? Ba, con thấy ba vẫn chưa đủ tàn nhẫn. Hiện tại chúng ta đã là vua ngành y tế, trên danh nghĩa ở đấy đâu rồi? Đây chính là kỳ tích mà Thẩm gia ta chưa từng có kể từ khi thành lập đến nay. Lẽ nào như vậy không tốt sao? Ta thấy con đúng là đồ phá gia chi tử. Ta muốn con lập tức xin lỗi Hoắc Vân Đình. Con nói này, rốt cuộc ba có còn là ba của con không vậy? Con cả ngày bận rộn vì lợi ích của Thẩm gia, ba không thấy thì thôi, sao ba còn giúp người ngoài nói chuyện chứ? Chẳng lẽ ba đã nhận lợi ích gì từ hắn rồi sao? Con vốn dĩ chuyện này không được tiết lộ ra ngoài, nhưng bây giờ ta không thể không nói cho con biết. Hoắc Vân Đình, người lập nên bệnh viện Vân An, thực ra chính là ba. Vị thư ký trưởng Trần này, xem thời gian chắc cũng sắp đến rồi. Hay là chúng ta đi đón tiếp một chút? Được, chúng ta đi chuẩn bị ngay. Hoắc Vân Đình thực ra chính là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc thị đó. Còn chưa đi sao? Đang đợi ai ở đây thế? Có phải muốn hai chúng tôi mời anh ra ngoài không? Thư ký trưởng Trần, chào mừng. Tại sao anh ta lại đứng ở đây? Cô nói bọn họ sao? Thẩm gia chủ có lệnh, Vân An và chó không được vào trong. Đúng vậy, chúng tôi không cho vào mà cứ cố tình vào, đúng là vô liêm sỉ. Láo xược. Xin lỗi ông chủ, tôi đến muộn. Anh là người nắm quyền của Hoắc thị. Những người này dám nhục mạ Hoắc thị chúng ta, đúng là to gan lớn mật. Cứ cười đi, một lát nữa bọn họ sẽ không cười nổi đâu.
Chào mọi người. Dưới sự hỗ trợ hết mình của tập đoàn Hoắc Thị, buổi họp báo sản phẩm mới lần này được tổ chức đúng hạn. Cảm ơn các vị đã tham gia. Đây là năm thứ 10, tập đoàn Hoắc Thị toàn quyền tài trợ cho buổi họp báo rồi nhỉ? Không hổ danh là hào môn, tài lực đúng là hùng hậu. Bây giờ, tôi với tư cách là đại diện của đế đô xin tuyên bố buổi họp báo chính thức bắt đầu. Là thế này, tại hiện trường có một vị khách quý quan trọng vẫn chưa đến, cho nên trì hoãn 10 phút. Có nhầm không vậy? Ở đây có ai không phải là danh lưu của đế đô chứ? Lại bắt bao nhiêu người chúng ta đợi một mình người đó? Thấy rồi chứ? Đây chính là sự chênh lệch giai cấp. Chỉ có chúng ta mới biết người nắm quyền của Hoắc Thị sẽ đích thân đến hiện trường. Bọn họ đều bị che mắt không biết gì rồi. Tuy nhiên, thể diện của người nắm quyền Hoắc Thị này cũng lớn thật. Toàn bộ danh lưu đế đô đều ở đây. Đáng đợi thì vẫn phải đợi. Cho nên, chúng ta nhất định phải xây dựng quan hệ tốt cùng Hoắc Thị. Chỉ cần một câu nói của Hoắc Thị, Thẩm gia chúng ta có thể huy hoàng thêm 100 năm nữa. Bây giờ xin mời đại diện nhà tài trợ, cô Trần Lâm, lên đài phát biểu. Đây chính là thư ký trưởng của Hoắc Thị. Quả nhiên là một nhân tài. Chứ còn gì nữa. Nghe nói là thư ký của Hoắc Thị cũng là cha truyền con nối. Cứ lấy Trần Lâm này mà nói, tổ tiên nhà họ đều phục vụ cho Hoắc Thị. Có thể nói là tâm phúc tuyệt đối của Hoắc Thị. Thư ký trưởng của Hoắc Thị này sao trông quen mắt thế nhỉ? Sao vậy con trai? Không phải là con nhìn thấy người đẹp là không bước nổi chân đi đấy chứ? Tôi nói cho con biết nhé, người phụ nữ này là người mà Thẩm gia chúng ta không thể thu phục được đâu. Trần Lâm, hôm đó con thấy cô ấy ở cùng với Hoắc Vân Đình. Chắc hẳn mọi người vẫn chưa biết nhà tài trợ đứng sau của buổi họp báo hôm nay là ai. Chính là tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi. Người nắm quyền Hoắc Thị luôn nỗ lực phân phối tài sản đồng đều để mỗi một người đều có thể được hưởng lợi. Các vị có mặt ở đây đều là những tinh anh trong giới y tế. Chắc hẳn mọi người đều biết, hiện nay trình độ y tế trong nước thua xa so với trình độ tiên tiến của nước ngoài. Thế là chúng tôi đã không tiếc bất cứ giá nào sáng lập nên Bệnh viện Vân An. Hóa ra Bệnh viện Vân An ra đời như vậy. Người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị cũng quá vĩ đại rồi. Thật muốn gặp mặt người nắm quyền Hoắc Thị này quá. Anh Thẩm, anh nói cái gì? Cô ấy làm sao có thể ở bên cạnh Hoắc Vân Đình chứ? Đúng vậy Tiểu Quyên, có phải con nhận nhầm người rồi không? Cô ấy chính là thư ký trưởng của Hoắc Thị. Làm sao loại người như Hoắc Vân Đình có thể tiếp xúc được? Trước đây tôi nghe nói chuyện Hoắc Vân Đình đại náo tiệc tiếp đón ngày An An về nước. Hơn nữa, Giang Vọng Tuyết này, tôi nghe nói hôm đó cũng xuất hiện tại hiện trường. Giang Vọng Tuyết này là người lăn lộn trong thế lực ngầm. Trần Lâm xuất thân cao quý. Nếu nói Hoắc Vân Đình có thể tiếp xúc được với Giang Vọng Tuyết thì còn có khả năng. Nhưng Hoắc Vân Đình nếu mà có thể tiếp xúc được với Trần Lâm thì hoàn toàn không thể nào. Đúng vậy, Hoắc Vân Đình có thể xoay chuyển tình thế, biết đâu chính là vì ôm được cái đùi lớn của Giang Vọng Tuyết. Giang Vọng Tuyết này lại là cấp cao của Hoắc Thị. Lần này cái cớ giúp anh ta xây dựng bệnh viện Vân An cũng đã có rồi. Không, anh nhớ rất rõ, Trần Lâm hôm đó ngay bên cạnh Giang Vọng Tuyết. Hơn nữa thái độ của họ đối với Hoắc Vân Đình đều thế nào? Đều rất cung kính. Cái gì? Tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi luôn nỗ lực kết nối các nguồn lực y tế trong nước thành một khối thống nhất. Như vậy có thể giúp các bệnh nhân trong nước không còn phải ngưỡng mộ nguồn lực y tế tiên tiến của nước ngoài nữa. Vì vậy, người nắm quyền tập đoàn Hoắc Thị của chúng tôi hôm nay cũng đã đến hiện trường buổi họp báo để tuyên truyền ý tưởng này cho mọi người. Người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị sẽ đích thân đến buổi tiệc. Trời, tôi vừa nghe thấy cái gì vậy? Hôm nay tôi lại có thể nhìn thấy người nắm quyền Hoắc Thị trong truyền thuyết rồi sao? Nhưng mà hôm nay tại hiện trường đã xảy ra một chuyện vô cùng đau lòng.
Tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi đáng lẽ phải là nhân vật chính của buổi họp báo này. Tuy nhiên, ở ngay cửa lại có kẻ có tâm địa, ác ý ngăn cản. Ai vậy? Gan lớn thật đấy. Dám gây chuyện trên đầu Hoắc Thị. Không lẽ là đã chặn đường người nắm quyền Hoắc Thị rồi chứ? Thế này thì có 9 cái mạng cũng xong đời rồi. Họ nói là chặn người, không thể nào, làm gì có chuyện trùng hợp thế được. Và bây giờ, người nắm quyền Hoắc Thị của chúng tôi đã đến hiện trường buổi họp báo. Lão già này chính là người nắm quyền Hoắc Thị sao? Cái gì vậy? Đây là lão gia chủ nhà họ Thẩm, Thẩm Vạn Sơn. Ba, sao ba lại đến đây? Nghịch tử, thằng nghịch tử này, con qua đây cho ta. Ba, rốt cuộc ba đang nói gì vậy? Con còn biết ta là ba con hả? Con có nghe lời ta không? Nếu ta đến muộn một bước nữa thì cả nhà họ Thẩm chúng ta sẽ bị hủy hoại trong tay con rồi. Ông nội, rốt cuộc ông đang nói gì vậy? Tại sao lại tức giận như vậy? Tại sao ta lại tức giận hả? Lúc trước, khi ta giao nhà họ Thẩm cho con, ta đã dặn con thế nào? Ta nói là các người phải hợp tác với bệnh viện Vân An, bảo con phải tạo dựng quan hệ tốt với Hoắc Vân Đình. Con giỏi lắm, dám lén lút sau lưng ta đối đầu với Hoắc Vân Đình. Hóa ra ba đang nói về chuyện này. Bây giờ chúng con chính là không muốn hợp tác với Hoắc Vân Đình. Hơn nữa, nhà họ Thẩm chúng ta hiện giờ cũng không cần thiết phải hợp tác với họ nữa. Chẳng lẽ trong điện thoại ta nói chưa đủ rõ sao? Con đều coi như gió thoảng qua tai rồi hả? Con có biết Hoắc Vân Đình có thân phận gì không? Con đương nhiên biết Hoắc Vân Đình có thân phận gì. Ba, hiện giờ con đã liên lạc với tất cả các hào môn thế gia ở đế đô để thành lập liên minh y tế. Chúng con đã đá Vân An ra khỏi cuộc chơi rồi. Con biết ba thèm muốn tài nguyên của Vân An, nhưng hiện giờ chúng ta không những không cần hợp tác với họ, mà còn có thể nuốt chửng họ. Chuyện một vốn 4 lời như thế này có gì không tốt sao? Đúng đó ông nội. Rõ ràng là Hoắc Vân Đình kia cứ nhất quyết hạ thấp giá thuốc đối đầu với mọi người. Chú Thẩm mới là niềm hy vọng dẫn dắt mọi người cùng phát tài trong tương lai. Đúng vậy, Thẩm lão gia tử, nếu không nhờ sự kết nối của Thẩm gia chủ thì liên minh này của chúng ta đã chẳng thể thành lập được. Đây là lần đoàn kết nhất của các thế lực y tế lớn ở đế đô của chúng ta từ trước đến nay. Nói hay lắm. Đợi sau khi chúng ta nuốt chửng Vân An, tôi sẽ dẫn dắt liên minh của chúng ta vươn ra khỏi đế đô. Đến lúc đó, khiến cả nước, các bệnh viện trên toàn thế giới đều đến mua thuốc giá cao của chúng ta. Còn các người, bây giờ ta yêu cầu con lập tức đi xin lỗi Hoắc Vân Đình. Ba, rốt cuộc ba đang nói cái gì vậy? Ba bảo con xin lỗi hắn ta. Đúng, xin lỗi. Con có biết Hoắc Vân Đình cậu ta có thân phận gì không hả? Con đương nhiên biết hắn ta có thân phận gì. Chỉ với cái thằng danh đó mà cũng xứng đấu với nhà họ Thẩm chúng ta sao? Ba bảo con xin lỗi hắn. Con có làm sai gì đâu. Dựa vào cái gì mà con phải xin lỗi hắn? Khốn nạn. Nếu con không xin lỗi Hoắc Vân Đình, nhà họ Thẩm chúng ta sẽ bị hủy hoại trong tay con đấy. Ba ở trước mặt bao nhiêu người thế này mà đánh con? Đúng, đánh con đấy. Nếu con không xin lỗi Hoắc Vân Đình, ta còn đánh con nữa. Mau đi. Đi. Hoắc tổng, là Thẩm Vạn Sơn tôi dạy con không nghiêm. Tôi thay mặt nó xin lỗi ngài. Thẩm Vạn Sơn, tôi sẽ không chấp nhận lời xin lỗi của ông đâu. Ba đang làm cái gì vậy? Ba điên rồi sao? Con có làm sai gì đâu. Dựa vào cái gì mà con phải xin lỗi hắn? Con câm miệng cho ta. Ông nội, rốt cuộc ba cháu đã làm sai điều gì? Rõ ràng là hắn ta nhắm vào chúng ta trước. Hai cha con các người đúng là hết thuốc chữa rồi. Thật hối hận vì lúc đầu đã giao nhà họ Thẩm cho các người. Hoắc tổng, tôi thay mặt nhà họ Thẩm và hai tên khốn vô dụng này xin lỗi ngài. Ba đang làm cái gì vậy? Ba lại đi quỳ gối trước một đứa hậu bối. Ba làm thế này là muốn làm mất mặt nhà họ Thẩm chúng ta sao? Hoắc tổng, ngài nói xem rốt cuộc tôi phải làm thế nào ngài mới có thể
Tha thứ cho nó. Ngài nói cho tôi biết được không? Bây giờ xin mời người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi The lên film sân was khấu phát biểu. translated and narrated by M Media. Người nắm quyền tập đoàn Hoắc Thị, người đâu rồi? Vừa nãy còn nghe nói là sắp lên sân khấu phát biểu mà. Đúng vậy, chẳng thấy đâu cả. Chẳng lẽ là không đến sao? Người nắm quyền của Hoắc Thị chúng tôi đã đến hiện trường từ sớm rồi. Ba ơi, ba đừng có làm loạn nữa. Người nắm quyền của Hoắc Thị sắp đến rồi. Đừng để người ta nhìn thấy trò cười của nhà họ Thẩm chúng ta. Đúng vậy, hôm nay là ngày trọng đại để nhà họ Thẩm chúng ta lấy lòng Hoắc gia. Không được để xảy ra sai sót gì. Các người, người này là ai vậy? Thật to gan. Hoắc tổng sắp lên sân khấu phát biểu rồi mà còn dám đi lại lung tung. Hắn ta muốn làm gì vậy? Hướng này không giống như đi vệ sinh nhỉ? Đích đến của hắn đùa cái gì vậy chứ? Hoắc Vân Đình, anh định làm gì thế? Dĩ nhiên là lên sân khấu phát biểu. Thằng danh, cậu điên rồi hả? Thư ký trưởng Trần người ta mời chính là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị lên đài. Làm sao cũng không đến lượt cậu, cái thằng danh vô danh tiểu tốt này. Nếu tôi nói tôi chính là người nắm quyền của Hoắc Thị thì sao? Cái gì? Hắn nói hắn là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị. Mọi người có tin không? Các người tin không? Hoắc Vân Đình, anh đúng là nghiện bốc phét rồi đấy. Anh lại dám ngay trong dịp hôm nay mạo danh người nắm quyền tập đoàn Hoắc Thị. Anh thật sự coi họ Hoắc là kẻ hiền lành dễ bắt nạt phải không? Thằng nhóc nhà anh chính là vì Vân An do một tay anh sáng lập, sắp rơi vào túi của nhà họ Thẩm chúng tôi, nên cuống lên rồi, muốn nhân cơ hội này làm loạn một trận để thu hút sự chú ý của Hoắc Thị phải không? Nhóc con, tôi nói cho cậu biết, vậy thì cậu không có cơ hội đâu. Trước đây, cậu từng nhận được sự ưu ái của tập đoàn Hoắc Thị mới có thể mở được bệnh viện như Vân An. Nhưng bây giờ, người Hoắc Thị ủng hộ là nhà họ Thẩm chúng tôi. Cậu nhìn xem bên cạnh cậu, đến một người ra hồn cũng không có. Lấy gì đấu với tôi? Nói các người là một lũ não lợn, còn không tin. Trước đó ở Vân An đã chịu thiệt một lần rồi, mới cách một ngày đã quên rồi sao? Tôi khinh. Hôm đó là do anh may mắn. Anh tưởng hôm nay vận may của anh vẫn tốt hả? Tôi nói cho anh biết, người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị người ta là vị trí cha truyền con nối. Anh là một kẻ ngoại tộc, lấy tư cách gì mà mạo danh người nắm quyền tập đoàn Hoắc Thị? Hoắc Vân Đình, anh bốc phét trước mặt chúng tôi. Chúng tôi đúng là không làm gì được anh. Nhưng giờ anh lại giả danh đến tận chỗ Hoắc Thị rồi. Kết cục của anh nhất định sẽ rất thảm. Vậy chúng ta cứ chờ mà xem. Mời lên sân khấu phát biểu. Thư ký trưởng Trần này thật sự là đang mời viện trưởng của Vân An sao? Hình như là thật. Nhưng mà tại sao chứ? Còn người nắm quyền Hoắc Thị đâu? Thư ký trưởng Trần, tôi đã liên kết tứ đại thế gia ở đế đô, thành lập liên minh y tế, chung tay đánh phá tất cả các sản nghiệp dưới trướng Vân An. Chỉ cần qua ngày hôm nay, địa vị của Vân An sẽ rớt xuống ngàn trượng. Cho nên cô hoàn toàn không cần thiết phải mời Hoắc Vân Đình, cái gã viện trưởng của Vân An này, lên đài. Đúng vậy đó, thư ký trưởng Trần, loại người như Hoắc Vân Đình không xứng đáng nói chuyện với chúng ta. Một kẻ sắp sửa phải làm cho đến nơi rồi. Lấy tư cách gì mà mở miệng trong giới thượng lưu của chúng ta chứ? Nói đúng lắm, Hoắc Vân Đình, hắn ta vốn dĩ đã quen thói nói dối rồi, hắn lại dám ở ngay trước mặt cô mạo danh người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị. Cô đợi đó, bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại tìm người tới dạy dỗ hắn một trận ngay. Xem ra các người vẫn chưa làm rõ được nhân vật chính của buổi họp báo này rốt cuộc là ai rồi. Vốn dĩ tôi định ném từng người các người ra ngoài, nhưng bây giờ đột nhiên tôi lại muốn xem thử phản ứng của các người sau khi biết được sự thật. Đặc biệt là ông. Hãy mở to mắt ra mà nhìn cho kỹ đây. Thư ký trưởng Trần này tại sao đột nhiên lại chỉ đích danh mình? Chẳng lẽ là có chỗ nào không hài lòng với những gì mình đã làm sao?
Tôi hiểu rồi. Trên bề nổi, Vân An và nhà họ Thẩm đều là những thế lực được Hoắc thị nâng đỡ. Tôi trực tiếp đối phó với Vân An cũng giống như là làm mất mặt Hoắc thị. Nhưng tôi không thể không làm như vậy. Thư ký trưởng Trần, tôi biết nếu tôi ra tay với Vân An có lẽ sẽ gây tổn hại cho Hoắc thị. Có điều, đợi sau khi tôi và thằng nhóc này phân định thắng thua xong, tôi sẽ đích thân đến gặp người nắm quyền Hoắc thị để tạ tội. Phiền cô chuyển lời một tiếng. Nhà họ Thẩm chúng tôi sẽ mãi mãi trung thành với tập đoàn Hoắc thị. Ông đang nói cái gì vậy? Người đang đứng ở đây chính là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc thị đấy. Bây giờ con đã biết rốt cuộc ai mới là Hoắc tổng rồi chứ? Có biết là con đã gây ra họa lớn chừng nào không? Hoắc tổng, đều là do tên hồ đồ khốn nạn này. Nó vừa mới từ nước ngoài trở về, không biết trời cao đất dày là gì. Muốn đánh cũng được, muốn mắng cũng được. Ngài tuyệt đối đừng hủy bỏ sự hợp tác giữa hai nhà chúng ta mà. Thư ký trưởng Trần này vậy mà lại nói hắn chính là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc thị. Viện trưởng của Vân An hóa ra lại là người nắm quyền của Hoắc thị. Thảo nào lại phát triển nhanh đến vậy. Tập đoàn Thẩm thị, tập đoàn mà họ liên hợp với các thế gia khác để đối phó, lại chính là tập đoàn Hoắc thị. Thật là buồn cười quá đi mất. Nếu Thẩm lão gia chủ đã có thành ý như vậy, vậy thì cho ông một cơ hội. Cậu buông tay ra cho tôi. Ba tuyệt đối đừng tin hắn. Con hiểu rồi. Chắc chắn là thằng nhóc này và cô thư ký này đã có một thỏa thuận hợp tác nào đó, nên bọn họ mới liên thủ lại để lừa gạt chúng ta. Được lắm, Hoắc Vân Đình. Thủ đoạn của cậu thật là tàn nhẫn. Tôi biết rồi. Hoắc Vân Đình, anh đã mua chuộc thư ký của Hoắc thị, muốn cùng chúng tôi liều một phen đúng không? Suýt chút nữa thì bị anh lừa rồi. Không ngờ tới thư ký trưởng của tập đoàn Hoắc thị cũng bị cậu mua chuộc được. Xem ra tôi thật sự đã coi thường cậu rồi. Có điều, sai lầm lớn nhất của cậu chính là mạo danh người nắm quyền của tập đoàn Hoắc thị. Có lẽ cậu vẫn chưa biết, 7 năm trước tôi đã có vinh dự đích thân đến bái kiến ông cụ ấy. Ông ấy trông như một ông lão có tuổi tác, còn lớn hơn cả tôi. Làm sao có thể là cái thằng nhóc danh như cậu được. Tôi đã nói từ sớm rồi, nhà họ Thẩm chúng tôi và nhà họ Hoắc đã hợp tác 3 đời. Sự hiểu biết của chúng tôi về nhà họ Hoắc vượt xa loại người tầng lớp thấp kém như anh. Bây giờ tôi sẽ liên lạc với nhà họ Hoắc để xử lý cho ra trò các người. Đôi cẩu nam nữ này, tôi đã nói rồi, anh ấy chính là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc thị. Không thể nào, tôi không tin. Cô bớt lừa tôi đi. Bây giờ tôi sẽ thay mặt nhà họ Hoắc xử lý cho ra trò hai kẻ khốn nạn mạo danh người nắm quyền và bôi nhọ tập đoàn Hoắc thị các người. Người đâu? Vào đây. Đây là thế lực ngầm. Nhà họ Thẩm sao lại có thể dính dáng đến thế lực ngầm như thế chứ? Năm đó, người được mệnh danh là Quá Phụ Đen, trùm thế lực ngầm Giang Vọng Tuyết, không biết vì sao lại một lòng muốn đầu quân cho tập đoàn Hoắc thị. Mấy tên thuộc hạ này của cô ta không muốn theo cô ta hoàn lương, nên đã được tôi chiêu mộ về đây. Con, thằng khốn, nhà họ Thẩm chúng ta làm ăn kinh doanh trong sạch, sao con có thể cấu kết với người của thế lực ngầm như thế chứ? Đủ rồi. Làm ăn kinh doanh trong sạch sao? Làm ăn kinh doanh đâu có đơn giản như vậy. Nếu không phải những năm qua con luôn âm thầm chiêu mộ những thế lực mà Giang Vọng Tuyết để lại để làm chỗ dựa cho nhà họ Thẩm chúng ta, thì nhà họ Thẩm sao có được sự huy hoàng như ngày hôm nay. Con, lão gia, cha cứ chống mắt lên mà xem con trai của cha xử lý các đối thủ cạnh tranh trên thương trường của nhà họ Thẩm chúng ta như thế nào. Không giấu gì cha, những năm nhà họ Thẩm nằm trong tay con cũng luôn làm như vậy cả. Con
Hoắc Vân Đình, thấy rồi chứ? Cái này gọi là thế mạnh hơn người. Tất cả những người có mặt ở đây hôm nay đều phải dựa vào nhà họ Thẩm tôi mà kiếm cơm. Cho dù bây giờ tôi có lấy mạng cậu thì bọn họ cũng chẳng dám hé răng nửa lời. Cái này gọi là thiên đường có lối cậu không đi, địa ngục không cửa cậu lại đâm đầu vào. Sớm biết sẽ có kết cục như bây giờ, vậy cậu còn xuất hiện hôm nay làm gì? Láo xược, ông coi tôi không tồn tại sao? Cút. Tôi đã ngứa mắt với cô từ lâu rồi. Cậy vào việc bản thân có địa vị cao, quyền thế lớn trong tập đoàn Hoắc Thị là có thể muốn làm gì thì làm sao. Tôi nói cho cô biết, không được đâu. Hôm nay ta sẽ thay mặt tập đoàn Hoắc Thị dạy cho hai đứa không biết điều các người một bài học. Lên cho ta. Tên cầm đầu đó tôi biết, trước đây từng đi theo góa phụ đen. Một mình hắn có thể hạ gục 5 người. Đám người này đều là những kẻ hung ác, chúng ta không chọc vào nổi đâu. Thằng nhóc mạo danh người nắm quyền Hoắc Thị đó, thảm rồi đây. Thế nào hả nhóc? Bây giờ biết sợ rồi chứ? Mấy vị huynh đệ này đều là những cao thủ tuyệt thế. Nếu không phải năm đó Giang Vọng Tuyết đột ngột xuất hiện, thống nhất toàn bộ thế lực ngầm của đế đô, thì mấy người bọn họ đã sớm là hào kiệt xưng bá một phương rồi. Còn hào kiệt một phương cái gì chứ? Tôi thấy chẳng qua chỉ là lũ chuột nhắt mà thôi. Nói cái gì đó? Đừng kích động, bình tĩnh lại. Nhóc con, bây giờ tôi có thể cho cậu một cơ hội. Chỉ cần bây giờ cậu quỳ xuống, chui qua háng tôi, đồng thời chuyển nhượng toàn bộ cổ phần của Vân An cho tôi có thể cân nhắc tha cho cậu hôm nay. Xem ra ông rất tự tin nhỉ? Đương nhiên rồi, bây giờ cậu chỉ có một thân một mình. Cậu lấy cái gì để đấu với tôi? Sinh tử của cậu lúc này đều nằm trong một ý niệm của tôi. Tôi khuyên cậu nên ngoan ngoãn quỳ xuống, nói với tôi rằng cậu đã nhận thua. Tôi có thể cân nhắc tha cho cậu một mạng. Cút đi. Các người. Sao? Bây giờ mạng của ai nằm trong tay ai? Anh ta lại lợi hại đến thế sao? Đừng làm tiểu Hoắc khó xử mà. Ba đừng sợ. Hắn ta chẳng qua chỉ là sức dài vai rộng thôi. Thằng nhóc, giả bộ hung dữ với tôi cái gì chứ? Lúc tôi bắt đầu lăn lộn ngoài đời, cậu vẫn đang ở trong bụng mẹ đấy. Cậu rất giỏi đánh đấm phải không? Giỏi đánh đấm thì có ích gì? Bây giờ ra ngoài lăn lộn là dựa vào thực lực, dựa vào việc có nhiều anh em. Cậu không lẽ lại tưởng rằng hôm nay tôi chỉ mang theo những người bọn họ tới thôi chứ? Ý của ông là người của ông rất đông sao? Đương nhiên, hôm nay là ngày nhà họ Thẩm tôi sắp sửa phất lên như diều gặp gió. Sao tôi có thể không tính đến các biện pháp an ninh tại hiện trường chứ? Nói thật cho cậu biết, trong tòa nhà này, từ trong ra ngoài, tôi đã bố trí tổng cộng không dưới 200 người. Cậu có thể tưởng tượng xem, nếu 200 người này đều kéo đến đây, cậu sẽ có kết cục thế nào? Thế nào? Sợ rồi chứ nhóc? Cậu có giỏi đánh đấm đến đâu thì đã sao? Bây giờ tôi sẽ gọi bọn họ qua đây xử lý cậu. Giang Vọng Tuyết. Sếp, may mắn không phụ sự kỳ vọng. Tốt. Sao thế? Gọi điện thoại gọi người rồi đúng không? Tôi nói cho cậu biết,
Muộn rồi. Hôm nay, cậu và tôi chỉ có thể có một người sống sót rời khỏi đây. Ông có thể thử xem. Được. Đây là do cậu tự chuốc lấy. Cậu đừng có hối hận. Tất cả vào đây cho tôi. Bắt lấy tên nhóc này. Cho tôi. Còn ngây ra đó làm gì? Các người điếc hết rồi sao? Người quản lý đâu? Gọi qua đây cho tôi. Người quản lý ở đây. Tiếc là người quản lý đã không thể nói chuyện được nữa rồi. Giang Vọng Tuyết, sao cô lại xuất hiện ở đây? Sao thế? Ông lôi kéo đàn em của tôi, lại không cho phép vị hoàng đế thế giới ngầm chính tông này tới sao? Cô đến đúng lúc lắm. Chính là tên nhóc này. Hắn không những đại náo buổi họp báo thuốc mới do Hoắc Thị tài trợ, hắn còn cấu kết với thư ký trưởng Trần, mạo danh người nắm quyền của Hoắc Thị. Đúng vậy, Giang tổng. Vết thương trên mặt cô ấy là do anh làm. Không phải tôi, là ba tôi đánh. Anh gan to thật đấy. Ngay cả người của Hoắc Thị mà cũng dám động vào. Giang Vọng Tuyết, cô có ý gì đây? Nhà họ Thẩm chúng tôi là đang giúp Hoắc Thị trừ hại mà. Trừ hại? Trừ hại gì? Chính là tên mạo danh người nắm quyền Hoắc Thị này. Cô. Giang Vọng Tuyết của tập đoàn Hoắc Thị bái kiến người nắm quyền Hoắc Thị. Đứng lên đi. Cái gì? Hắn ta thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị. Đúng vậy đó, cậu ấy tên là Hoắc Vân Đình. Đúng là họ Hoắc mà. Lần này đúng là gây ra trò cười lớn rồi. Tập đoàn Thẩm Thị này vốn dĩ còn định nhân ngày hôm nay muốn nịnh bợ tập đoàn Hoắc Thị, kết quả lại đối với người nắm quyền của người ta không những buông lời ác độc mà còn ra tay đánh người. Hắn thật sự là người nắm quyền của Hoắc Thị sao? Nếu hắn thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị, vậy thì những gì chúng tôi đã làm với hắn ngày hôm nay. Mẹ, mẹ sao vậy? Mẹ, đến đây nào. Của tập đoàn Hoắc Thị, sao không nghe thấy ngài nhắc đến bao giờ nhỉ? Sao? Chuyện của Hoắc Thị chúng tôi cũng cần phải giải thích với ông sao? Vâng. Vân Đình, anh thật sự là người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị sao? Làm sao có thể chứ? Anh ta chỉ là một nhân viên phục vụ thôi mà, sao có thể là người nắm quyền của Hoắc Thị được? Không đúng. Tôi đã từng thấy người nắm quyền của Hoắc Thị rồi. Người nắm quyền của Hoắc Thị đó, người mà ông nói là một ông lão phải không? Cho ông ta xem đi. Xem ra ông rất tò mò với người nắm quyền của tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi nhỉ? Người ông nói có phải là người này không? Chuyện này là sao? Người ở trên này là cậu của tôi. Ông ta vì phạm tội tài chính hiện tại đang phải ngồi tù. Chuyện này đừng có giở trò tâm cơ nữa. Người của các người đã bị tôi giải quyết hết rồi. Thông báo xuống dưới, tất cả nghiệp vụ với Thẩm gia đều cắt đứt hết, chấm dứt mọi hợp tác với Thẩm gia. Thẩm tổng, tập đoàn Hoắc Thị đột nhiên hủy bỏ hợp tác rồi. Cái gì? Tất cả các đối tác đều đã chấm dứt hợp tác rồi. Không thể hủy bỏ hợp tác được. Hủy bỏ hợp tác thì Thẩm gia sẽ xong đời mất. Không thể hủy bỏ hợp tác. Vân Đình, anh hãy nể tình chúng ta mấy năm gắn bó, anh sẽ không tuyệt tình như vậy đúng không? Mấy năm, tôi đã từng nói với cô rồi. Ở bên cô mấy năm, tôi cũng cảm thấy ghê tởm. Em cút ra. Ai cho phép cô chạm vào anh ấy? Vân Đình, em thực sự biết lỗi rồi. Em không biết anh chính là người nắm quyền của Hoắc Thị. Nếu như em biết sớm hơn, em tuyệt đối sẽ không làm như vậy. Bây giờ cô biết lỗi rồi sao? Tô Dư An, may mà cô giờ mới biết thân phận người nắm quyền Hoắc Thị của tôi. Nếu không thì tôi thực sự không biết phải mất bao lâu mới có thể nhìn thấu được trái tim đen tối này của cô. Không phải đâu, không hiểu tiếng người hả? Cút đi, con gái. Lần này bầu trời của đế đô sắp thay đổi rồi. Chu, Ngô, Trịnh, Vương, còn cả Thẩm gia nữa đều tiêu đời thật rồi. Ai bảo bọn họ không có mắt, lại dám đụng đến nhà họ Hoắc. Vân Đình, anh không thể chấm dứt hợp tác được. Em xin anh đấy, chỉ cần anh đồng ý với em làm gì cũng được. Chẳng phải trước đây anh luôn muốn có được em sao?
Chỉ cần anh không để bọn họ chấm dứt hợp tác, Tô Dư An, em nguyện ý. Ngay trước mặt tôi. Mà cô định cắm sừng tôi sao? Anh im đi. Nếu không phải vì anh, sao tôi có thể phản bội Vân Đình chứ? Vốn dĩ bây giờ tôi đã là chủ mẫu của nhà họ Hoắc rồi. Tất cả là tại anh. Cô, Tô Dư An, cô có tự tin gì mà nghĩ rằng tôi vẫn còn có thể chấp nhận sự chủ động sa vào lòng của cô? Hoắc tổng, tôi xin rút lại những lời vừa nói. Tôi không nên nhắm vào ngài, càng không nên nhắm vào Vân An. Tôi vô cùng tán thành mục tiêu quy hoạch giới y tế của ngài. Hôm nay tôi xin tuyên bố, tất cả các loại dược phẩm của nhà họ Thẩm chúng tôi sẽ giảm giá 90%. Ngài xem như vậy có được không? Được rồi, ông bớt làm bộ làm tịch ở đây đi. Ông căn bản không phải biết mình sai rồi, mà là biết mình sắp tiêu đời rồi. Không phải đâu, không phải như vậy đâu. Chỉ cần anh có thể hạ giận, anh bảo chúng tôi làm gì cũng được. Chúng tôi đều nghe theo anh. Kể từ hôm nay, chỉ cần ngài sai bảo điều gì, tôi tuyệt đối sẽ không nói nửa chữ không. Thẩm gia chủ, vừa nãy ông đâu có bộ dạng này. Hoắc tổng, ở trước mặt ngài, tôi chẳng là cái thá gì cả. Cầu xin ngài, tôi biết lỗi rồi. Ba, mau nói gì đi chứ. Muộn rồi, xong đời rồi. Con cầu xin ba, con biết lỗi rồi. Vừa nãy khi ba giới thiệu thân phận của Hoắc tổng cho con đã không tập trung nghe. Con thật khốn nạn. Bây giờ con thực sự biết lỗi rồi. Con cầu xin ba, giúp con nói vài lời tốt đẹp với Hoắc tổng, giúp con khuyên nhủ ngài ấy có được không? Ba, chẳng lẽ ba muốn trơ mắt nhìn nhà họ Thẩm tan thành mây khói sao? Tất cả kết thúc rồi. Con trai, ba dự định bán hết tài sản của nhà họ Thẩm, trở về ngôi làng nhỏ ở Tổ Sơn, trồng trọt, nuôi gà. Như vậy có được không? Không, ba, không thể làm như vậy được. Ba đời nhà họ Thẩm tích lũy mới bước ra khỏi ngôi làng đó, con không muốn quay lại đó nữa. Ba, được rồi, im miệng đi, ồn ào quá. Vân Đình, em quỳ xuống xin anh phải làm thế nào mới chịu tha thứ cho em? Em đã đi học hơn 20 năm, chịu bao nhiêu khổ cực, em thực sự không thể kết thúc như thế này được. Em thực sự, em cầu xin anh đấy. Em biết lỗi rồi. Sau này em sẽ không bao giờ phạm phải sai lầm như vậy nữa đâu. Vân Đình, em thực sự biết lỗi rồi. Vân Đình. Hoắc tổng, trước đây đều là hiểu lầm, đều là do người nhà họ Thẩm lừa gạt tôi nên mới. Không sao, con người ai mà chẳng có lúc phạm sai lầm chứ, lấy công chuộc tội là được. Vâng, thưa Hoắc tổng, tôi sẽ thâu tóm toàn bộ sản nghiệp của nhà họ Thẩm, sẽ không để người nhà họ tiếp tục làm hại giới y tế nữa. Hoắc tổng, mời ngài chuẩn bị phát biểu. Buổi họp báo, mặc dù hôm nay đã xảy ra rất nhiều chuyện ngoài ý muốn, nhưng kết quả cuối cùng vẫn là tốt. Sau đây, chúng ta hãy mời người đứng đầu tập đoàn Hoắc Thị, Hoắc Vân Đình, lên sân khấu phát biểu. Hôm nay là lần đầu tiên tôi xuất hiện trước mặt mọi người với thân phận là người nắm quyền của Hoắc Thị. Các vị đang ngồi ở đây đều là những trụ cột và là những viên gạch nền móng của giới y học đế đô. Vì vậy, hôm nay tôi dự định tại buổi họp báo này sẽ công bố thành quả nghiên cứu mới nhất của tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi. Trên đây đều là những nan đề y học mà tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi đã chinh phục được, trong đó có 70% là các bệnh nan y và chúng tôi đã tìm ra phương pháp điều trị. Hôm nay, tôi dự định sẽ chia sẻ toàn bộ những thành quả này với mọi người. Tôi đang nhìn thấy cái gì thế này? Đây toàn bộ là phương pháp điều trị ung thư. Cái này, bất kỳ cái nào trong số này khi đưa ra cũng đều là những thành quả mang tính đột phá, khiến giới y học thế giới chấn động. Bởi vì triết lý của chúng tôi là y tế tiên tiến sẽ không còn là đặc quyền của người giàu nữa, mà là để cho những người sống trên mảnh đất này đều được hưởng quyền lợi y tế bình đẳng như nhau, mang lại lợi ích cho nhiều bệnh nhân hơn. Tốt. Vì vậy chúng tôi quyết định các vị sẽ là người chinh phục các nan đề y học, còn tập đoàn Hoắc Thị sẽ đầu tư vốn. Tôi tin rằng chỉ cần chúng ta đồng tâm hiệp lực, chắc chắn có thể xóa bỏ những nan đề của thế gian. Để tôi tham gia, tính cả tôi nữa. Hôm nay chỉ là bước đi đầu tiên của chúng ta. Tôi tin rằng sau này, chỉ cần chúng ta tăng cường hợp tác toàn diện, chắc chắn có thể đưa nền y tế trong nước tiến lên một tầm cao mới, mang lại lợi ích cho nhiều người dân hơn. Hiện tại, những ai có ý định hợp tác với tập đoàn Hoắc Thị chúng tôi, xin mời lên phía trước đăng ký. Còn ngây người ra đó làm gì? Còn không mau đi giúp đỡ đi. Việc lớn của anh xong rồi, không cần tôi ở bên cạnh anh nữa sao? Không cần. Được, vậy tôi đi đây. Này,